Nếu như bạn đang cảm thấy chán nản và mất động lực vì kênh YouTube của mình chưa đạt cột mốc 1.000 lượt đăng ký, hoặc chỉ đơn giản là bạn cảm thấy không ai hứng thú với nội dung mà mình đang làm, thì có thể bạn đang mắc kẹt trong giai đoạn tăng trưởng vô hình của YouTube của mình khám phá trong video này nhé. Đầu tiên, hiểu về thuật toán YouTube. Thật ra thuật toán YouTube không hề ghét bạn, thuật toán YouTube chỉ đang không hiểu bạn là ai và nội dung trên cái kênh YouTube của bạn đang làm về chủ đề gì. Đây là cách mà thuật toán YouTube hoạt động. Đầu tiên, khi bạn upload một video lên trên YouTube, YouTube sẽ bắt đầu thử nghiệm video đó đến với một nhóm người dùng nhỏ, một nhóm đối tượng nhỏ. Thì theo thói quen thì người dùng có thể người ta ở lại người ta xem video đó, hoặc người ta có thể lướt đi luôn. Nhưng khi người dùng ở lại xem video đó, họ sẽ có những hành vi như là click vào, xem và thậm chí đăng ký. Thì dựa trên những cái kết quả đó, những số liệu từ cái nhóm người dùng đầu tiên đó, thuật toán YouTube sẽ quyết định có nên tiếp tục đẩy cái video chúng ta, có nên tiếp tục đề xuất video chúng ta đến với một nhóm người dùng lớn hơn và tiếp tục vòng lặp lại thử nghiệm lượt nhấp, lượt xem rồi lượt đăng ký hay không. Đó là cách mà thuật toán YouTube hoạt động. Và đôi khi thuật toán YouTube sẽ đẩy video chúng ta đến sai nhóm đối tượng người xem, chỉ đơn giản là vì nó không đủ cơ sở dữ liệu, hay còn được gọi là profile data. Công việc chúng ta là các bạn đừng nên đổ lỗi cho thuật toán YouTube ở trong giai đoạn này, tại vì mà chúng ta không cung cấp đủ dữ liệu cho nó. Cách tốt nhất mà chúng ta có thể làm để cung cấp dữ liệu cho nó là phải tiếp tục đăng tải thường xuyên, là tối ưu tiêu đề, tối ưu thumbnail, rồi tối ưu những cái SEO, rồi tối ưu cài đặt. Đây là những thứ mà mọi người có thể làm và mình sẽ chia sẻ kỹ hơn ở trong phần sau. Nhưng tụi chung lại, thuật toán YouTube là một cỗ máy cố gắng ghép trận, cố gắng mai mối cái video chúng ta đến với đúng đối tượng người xem, chứ không hề có cảm xúc, cũng không thích hay không ghét video của bạn, nhớ nha. Yếu tố số 2, tầm quan trọng của hình đại diện thu nhỏ, tiêu đề và SEO. Ở giai đoạn mới xây kênh, cái điều quan trọng nhất không phải là kỹ năng biên tập video, kỹ năng thiết lập âm thanh ánh sáng, hoặc là đầu tư vào những cái thiết bị quay chụp đắt tiền, mà các bạn cần phải đầu tư vào cách làm thế nào để video chúng ta tiếp cận đến đúng đối tượng người xem. Thì ở đây chúng ta sẽ có 3 thứ cần phải lưu tâm. Đầu tiên là ảnh đại diện thu nhỏ, hay còn gọi là thumbnail. Thì cái ảnh đại diện thu nhỏ này chúng ta phải gây tò mò, gây bắt mắt để mà người xem người ta dừng lại. Tiếp theo ta sẽ đọc cái tiêu đề của mình. Tiêu đề của mình là cái mà phải cô động được nội dung mà chúng ta cần phải truyền tải với video đó. Và tiếp theo là cái SEO, tức có nghĩa là những cái cài đặt, những cái tối ưu hashtag này kia đó, để mà cái hướng cái video chúng ta đến đúng với đối tượng đúng đối tượng người xem. Thì ở giai đoạn đầu tiên này các bạn chỉ cần tập trung 3 cái đó giúp mình thôi. Thì có một cái nguyên tắc cốt lõi rất cơ bản là khi chúng ta mới làm video á, chúng ta đừng quá tập trung vào cái sự hoàn hảo của video, mà hãy tập trung vào cái khả năng mà người xem sẽ click vào video đó. Tại vì chúng ta cố gắng làm một video dài thì là dài, hoàn hảo thật là hoàn hảo, nhưng mà người xem không click vào video thì có nghĩa là mọi công sức chúng ta trong cái video đó đều đổ sông đổ bể hết. Cho nên là hãy tập trung vào cái khả năng mà video đó tiếp cận đến với khán giả hơn là cái sự hoàn hảo video đó ha. Cho nên ở giai đoạn ban đầu các bạn không cần làm mọi thứ hoàn hảo, chỉ cần video có cái để xuất hiện trên YouTube là ok nhé. Tiếp theo, quy tắc 100 video. Thì đây chính là cái mà mình muốn nhắc nhở mọi người cực kỳ phải lưu tâm và cực kỳ quan trọng nha. Tại vì chúng ta phải cần upload, chúng ta phải cần đăng tải tối thiểu 100 video trên YouTube trước khi mà kênh chúng ta bùng nổ. Tại sao? Tại vì mỗi video chúng ta sẽ cần cải thiện rất nhiều thứ, đúng không? Như mình nói ở cái mục thứ hai, video chúng ta không cần phải hoàn hảo ngay từ ban đầu, nhưng nó cần phải cải thiện ít nhất 1% cho mỗi video. Thì cứ 100 video thì chúng ta sẽ có 100%. Đó là cái thứ nhất, ok ha. Bên cạnh việc cần phải cải thiện ít nhất 1% để mà cái hướng đến cái chất lượng video chúng ta tốt hơn, thì cái 100 video đầu tiên này chính là cái nguồn cơ sở dữ liệu cực kỳ quan trọng để YouTube biết nội dung của bạn đang làm về điều gì, và bạn là ai, bạn truyền tải giá trị gì cho người xem ha. Và ở đây nó có một cái đặc tính, đó là cái tính nhất quán liên tục của video. Tại vì khi chúng ta mà đăng tải video lên hàng tuần, cứ mỗi video mới chúng ta tải lên là YouTube sẽ nhận diện được cái kênh chúng ta thêm một lần, và cứ như vậy dồn đến 100 lần thì chúng ta sẽ có một khối lượng dữ liệu rất lớn. Và lúc này khi bất kể chúng ta đăng một video mới nào lên, thuật toán YouTube sẽ không cần phải
thử nghiệm, hoặc là có thể bỏ qua giai đoạn thử nghiệm mà trực tiếp đẩy đến đúng đối tượng người xem luôn. Đây là một cái thứ rất lợi hại nha. Các bạn phải có thời gian, phải có tích lũy thì chúng ta mới có được cái điều này. Còn không tự nhiên chúng ta là một cái người tài khoản mới tạo, chúng ta mới làm YouTube, mình có đăng cái lên liền và yêu cầu thực toán là phải đẩy cái nội dung của tôi đến đúng đối tượng người xem thì rất khó ha. Thực toán làm việc dựa trên cơ sở liệu, không làm việc dựa trên cảm xúc. Cho nên cái này là một cái các bạn cần phải cực kỳ lưu ý nhé. 1% cho mỗi video, không chỉ để cải thiện mà còn để là cơ sở dữ liệu để thực toán dựa vào đó và đề xuất video chúng ta lên xu hướng. Ok bạn nhé. Tiếp theo, an toàn mạng thì nghe cái này có vẻ hơi đau to búa lớn nha, nhưng mà thực tế những cái kênh YouTube mới bắt đầu các bạn nên cực kỳ lưu tâm vấn đề này. Tại vì khi mà các bạn công khai cái email mà các bạn dùng để tạo kênh lên trên các nền tảng mạng xã hội thì điều này rất dễ cung cấp cho những cái đối tượng mà có những cái ý đồ không tốt tận dụng cái điều đó để làm hại cho kênh của bạn. Bằng cách nào? Họ sẽ gửi cho bạn những cái mã độc, họ sẽ gửi cho bạn những cái link độc hại, họ sẽ gửi cho bạn những cái thứ mà khi mở lên cái kênh của bạn sẽ bị lấy cắp thông tin như tài khoản, mật khẩu, thông tin cá nhân của bạn để phục vụ cho những mục đích riêng biệt. Nhưng mà cái cốt lõi trước mắt là kênh của bạn sẽ bị bay màu. Cho nên để mà tối ưu cái việc an toàn cho kênh chúng ta thì các bạn không nên sử dụng cái email mà dùng để tạo kênh để dùng cho công việc luôn, và thay vào đó các bạn hãy dùng một cái email khác, hoặc là các bạn dùng một cái điều hướng sang một cái công cụ khác, ví dụ nhắn tin qua Zalo, qua Messenger chẳng hạn. Đó là cái cách mà chúng ta dùng để bảo vệ kênh chúng ta. Thì điều này cũng cực kỳ quan trọng nha. Các anh em YouTube cứ tập trung vào làm nội dung nhưng mà quên mất là mình cũng phải tự bảo vệ bản thân, tự bảo vệ cái kênh mình trước những cái tác động từ bên ngoài. Tại vì các bạn không biết khi mà các bạn làm nội dung thì ai sẽ hứng thú với video của bạn, và từ đó người ta sẽ muốn lấy kênh của bạn để làm những cái mục đích khác đâu. Cho nên hãy cực kỳ lưu ý nhé. Cuối cùng, khi mà kênh của bạn đã làm đủ tất cả những điều trên, bạn sẽ đến một điểm được gọi là tipping point, hay còn gọi là điểm bùng nổ. Thì tại sao gọi là điểm bùng nổ? Các bạn nhớ khi mà mình chia sẻ ở phần đầu tiên về thuật toán YouTube thì khi mà thuật toán YouTube đã đủ dữ liệu, đã hiểu đủ về kênh của bạn, thuật toán YouTube sẽ bỏ qua hẳn cái giai đoạn mà thử nghiệm video của bạn. Mình nhắc lại nhé, bỏ qua hẳn cái giai đoạn thử nghiệm video của bạn. Tại vì bây giờ thuật toán YouTube đã biết video bạn nói về cái gì, bạn là ai, bạn truyền tải giá trị gì. Thuật toán YouTube lúc này sẽ đẩy hẳn cái video của bạn đến đúng đối tượng người xem mà không thông qua bất kỳ giai đoạn thử nghiệm nào. Có nghĩa là sẽ rút ngắn được rất nhiều thời gian để video của bạn lên xu hướng. Thì dấu hiệu nhận biết ở đây là video dài của bạn sẽ luôn luôn được lên xu hướng, liên tục được lên xu hướng. Video ngắn của bạn sẽ liên tục xuất hiện được trên short feed của YouTube. Và cái điều này nó phản ánh trong cái số liệu mà khi các bạn vô trong cái số liệu phân tích của YouTube Analytics thì mỗi chỉ số đều xanh từ lượt xem giờ xem lượt đăng ký, thậm chí là cái tiền mà các bạn kiếm được từ mỗi video nó cũng sẽ tăng lên phi mã luôn. Và để làm được điều đó, mình chia sẻ cho các bạn cái kế hoạch gồm 4 bước sau đây để các bạn cố gắng tập trung phát triển Đầu tiên là các bạn cần phải xác định lại cái định nghĩa mà các bạn mong muốn thế nào là thành công trên YouTube. Bạn muốn nhiều lượt view, bạn muốn nhiều lượt xem, bạn muốn truyền tải giá trị, bạn muốn chia sẻ những cái mà mình biết, hay bạn muốn kiếm tiền. Bạn phải xác định loại rõ cái đó giúp mình. Cái mục tiêu, cái mục đích về thành công của bạn trên YouTube là thế nào, định nghĩa là thành công. Và cái thứ hai là bạn cố gắng kết nối với những cái kênh nhỏ khác, những cái người YouTuber khác mà làm nội dung tương tự giống bạn. Tại vì chúng ta làm nội dung trên YouTube là làm nội dung trên một cái cộng đồng, chứ không phải là làm nội dung một mình làm. Không phải làm mặc dù chúng ta làm nội dung là tự mình quay, tự mình dựng, tự mình edit, là làm mọi thứ hết, nhưng chúng ta cần phải có một cộng đồng để kết nối, để chia sẻ và để học hỏi từ họ nữa, để hướng đến cái điều thứ ba là chúng ta tạo ra cái góc nhìn riêng biệt, tạo ra cái giá trị riêng biệt. Ví dụ cùng một là chủ đề nhưng mà bạn có cái sự độc nhất, có sự độc đáo của bạn, có gì bạn hài hước bạn khoa học rồi bạn chia sẻ một góc nhìn thực tế thì điều đó sẽ giúp giữ chân người xem đến với cái kênh YouTube của bạn, đến với video của bạn, và kênh YouTube của bạn sẽ phát triển, video của bạn sẽ phát triển. Và cuối cùng các bạn hãy cam kết một cái gọi là chiến lược đăng video nhất quán, ít nhất là 2 video một tuần trong vòng 12 tháng chẳng hạn. Thì để mà một năm chúng ta ít nhất có 70-80 một cái video đó, thì ít nhất là bạn phải có một con số để chúng ta cam kết và chúng ta làm việc, thì lúc đó nó mới có hiệu quả, mới có mục đích. Còn khi chúng ta không cam kết với bản thân, chúng ta không có một chiến lược cụ thể, rồi chúng ta cứ thích thì đăng, không thích thì không đăng, thì rất dễ nản và rất khó để thành công. Ok, các bạn lưu ý nhé. Hy vọng những chia sẻ này có thể giúp các bạn có thêm kiến thức, kinh nghiệm để bùng nổ trên YouTube.
Và nếu các bạn thấy video này hay, đừng quên để một like, một share cũng như subscribe channel giúp mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.